Tìm một nơi an toàn. Bi, dừng lại, họ sẽ giết cậu đấy. Tớ không sao, nếu Decepticon tìm ra trái đất, chúng ta mới thật sự kết thúc. Được rồi, chúng ta sẽ chiến đấu. Đi thôi. Cậu cứ đi đi, tôi sẽ tìm cách kìm chân những tên này. Cậu vừa hôn tớ đấy à? Chỉ là hôn má thôi. Công tình đấy nhá. Đó là nụ hôn. Dừng lại. Xin hãy dừng lại. Ôi không. Không hiệu quả. Nhanh lên Bỉ, nhanh nữa lên. Chúng ta cần thắt dây an toàn. Ôi chúa ơi, có chuyện gì thế? Không sao đâu, chị trộm con robot do thác khỏi cảnh sát rồi sẽ quay trở lại thôi. Otis, con đừng có nói nữa. Đây là bản tin mới nhất. Có một cuộc truy đuổi tốc độ cao cách căn cứ không quân không xa. Chỉ có một đứa trẻ đang lái chiếc xe màu vàng. Được rồi, dép phải nào. Tôi không theo kịp. Thưa sếp, nếu cậu để mất chúng, tôi sẽ lột da mặt của cậu. Ôi chúa ơi, mọi thứ đều nằm trong tầm kiểm soát. Charlie, dừng xe lại ngay lập tức. Những gì con đang làm rất nguy hiểm. Ra khỏi xe ngay đi. Mẹ, con không thể dừng lại lúc này. Mẹ, làm ơn hãy tin con. Charlie, chúng ta cần phải giúp con bé rồi. Giữ chặt. Cẩn thận. Tránh đường ra. Bố ơi, chúa ơi, bố đang làm gì vậy? Kỹ thuật lái xe bố xem từ phim Miami Forest. Chết tiệt. Chuẩn bị nào. Và thứ vẫn trong tầm kiểm soát. Lái tuyệt lắm, Ron. Không ai bị thương chứ? Ron, chúng ta còn thằng bé trong xe độc quyền bởi TV hay chấm đang cố để cứu con bé mà. Trên xe đó cũng là con của mình mà. Otis, con có bị sao không? Đó thật là ngầu. Được rồi, ta đang chuẩn bị các vệ tinh cho việc truyền tín hiệu. Chúng ta đã tìm được căn cứ của Autobots. Hãy gửi thêm lực lượng tới đây. Được rồi, kế hoạch giờ thế nào? Đây là kế hoạch của cậu à? Đây là kế hoạch tồi tệ. Bi, tớ mới giúp cậu. Tôi không muốn điều gì xảy ra đối với cô.